Dạ vâng, xin chào các bạn nhé. Chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Muzi của bên mình. Thì trên đây mình có một bức mặt Phật Di Lặc. Mẫu này là mẫu mới của bên mình, và bên mình chạm khắc là theo cái dáng là ông Phật Di Lặc, ông ấy mặc chiếc áo khoác và những cái thời tiết mà gọi là mùa đông để tạo cho bức một cái sự ấm áp. Bên mình là một xưởng mài, bên mình nhận gia công và chế tác trang sức đẹp phong thủy tự nhiên theo yêu cầu. Và website của bên mình là Muzi.vn, và đây là cái sản phẩm bên mình tạo ra. Các bạn nào có muốn gia công chạm khắc có thể liên hệ bên mình nhé. Zalo mình có để trên màn hình là 0889988612. Thì từ cái bức này, đây là thành phẩm, và sau đó mình sẽ mài và đánh bóng cái bức này. Và cái quá trình chạm khắc với mình nó như nào thì mời các bạn cùng theo dõi mình nhé.